Bài thơ Nông dân đi làm nghệ sĩ, tác giả Dòng sông Lam, kính chúc quý vị và các bạn vui vẻ, hạnh phúc và an lành. Nghệ sĩ cao quý biết bao, hai từ dành tặng những người nghiệp văn, điêu khắc văn nghệ, họa danh, tài năng, đức độ trở thành biểu trưng, suốt đời cống hiến âm thầm, gột sạch mài rũa, giữ gìn tinh hoa, tìm tòi tác phẩm người ta, chắt lọc đúc rút mang về cái hay, văn hóa đất nước thêm dày, tự hào truyền thống lưu truyền mai sau, không như thời thế lộn ngầu. Hai từ nghệ sĩ đua nhau dán hàng, nghệ sĩ nay quá dễ dàng, tài năng đặc biệt đâu cần bẩm sinh, mài giũa học hỏi mất công, nghèo lâu chậm tiến tìm ngoài hư vô. Nghệ sĩ trong cái thời nay chậm chân là chết, cào cào bay tung, đua nhau lên mạng lai chim, hát thì gàn dở đâu cần phải hay. Ông hoàng nhạc Việt từ đây hét hò chửi bậy fan vào triệu view. Nghệ sĩ nếu có chân dài, giọng khàn, thánh chửi lên ngai bà hoàng, vẽ bậy vẽ bạ trên tường, dọc ngang đường phố, gốc cây hè nhà, danh họa nghệ sĩ mọc ra, đâu cần ngắm nghĩa cọ mài bức tranh, giang hồ thánh chửi quay phim, bán hàng đắt khách lâu dần thánh chen, xưng tụng nghệ sĩ từ fan, bầy cừu hưởng ứng hào quang về mình, bà Lý bà Lếu nông dân bỏ hoang đồng ruộng đi làm diễn viên, đang ở phân xưởng làm công, chăn bò ngoài ruộng thánh ông về làng, rồi đến những kẻ bán hàng, trong chợ trên mạng vinh quang trúng đầu, thời buổi cứ biết chửi nhau, ngoa ngoắt thâm độc biết đâu đổi đời. Nghệ sĩ danh hiệu tới nơi, tiền nhiều thoải mái nhà lầu xa hoa, cứ thế làm mẹ làm cha, game show giám khảo tìm ra nhân tài, các trường nghệ thuật ế dài, học mà không phát tiền tài còn hao, thanh xuân đánh đổi vậy sao, khổ thân cha mẹ mong con nên người, ngao ngán dẫn chứng thế thôi. Nay còn xu hướng mốt thời đang lên, thành phố cho đến nông dân, người già, người trẻ dần dần đua nhau. Cái nghề, nghệ sĩ đi làm, ái trà cực hot đổi đời rất nhanh, thị trường đang ít cạnh tranh, người nào chậm chạp mất phần đừng kêu. Nghệ sĩ chân chính lắc đầu, cái thời cái buổi đua nhau kiếm tiền, lạc hậu chắc số tại mình, cái 0.4 có dành mấy đâu. Nghệ sĩ nó mọc khắp nơi, chẳng khác gì nấm mùa hè gặp mưa. Mong mọi người nhấn nút đăng ký ủng hộ, động viên kênh. Trân trọng cảm ơn.